Tony xin chào quý vị và các bạn. Tôi từng chia sẻ video clip về cái sự khác nhau giữa người Sài Gòn xưa và người Sài Gòn nay và bất ngờ nhận được rất là nhiều phản hồi. Trong đó có một chú Việt kiều 76 tuổi vừa trở về Sài Gòn đã liên lạc gặp tôi để uống cà phê, chia sẻ thêm về những cái cảm nhận rất riêng về Sài Gòn xưa. Chú nói như thế này: Sài Gòn xưa không hoàn hảo 100% đâu, vẫn có góc khuất, vũ trường, quán bar. Hôm nay tôi mời quý vị và các bạn nghe câu chuyện này như một lời nhận xét chân thật từ một người lớn tuổi xa quê trở lại để hiểu hơn về Sài Gòn xưa và Sài Gòn hôm nay ra sao. Thưa quý vị và các bạn, có rất là nhiều bình luận trái chiều trong cái video clip mà người Sài Gòn xưa và nay khác nhau ra sao. Có người thì nói Sài Gòn xưa tốt đẹp, tình người chan hòa, sống nhẹ nhàng, tử tế. Nhưng cũng có không ít người, cả những cô chú lớn tuổi, để lại bình luận thẳng thắn: Sài Gòn xưa đâu phải là thiên đường, cũng đầy rẫy vũ trường, phòng trà, vũ sexy, đèn mờ, gái nhảy, xì ke, hút chích. Tôi đọc những bình luận đó và tự hỏi, Sài Gòn xưa có thật sự đẹp đến mức nhiều người đang hoài niệm hay không? Hay chỉ là cái ký ức đã được chọn lọc kỹ càng, giữ lại cái thơ, quên đi cái thực? Hôm nay tôi gặp một chú Việt kiều 74 tuổi vừa từ Mỹ trở về. Chú sống ở Sài Gòn trước 1975, từng đi học, đi làm, từng rong ruổi từ đường Tự Do cho đến các khu chợ lớn, từng bước chân vào những vũ trường nổi tiếng như Baccarat, Queen Bee, Mỹ Phụng, Maxim, vân vân. Chú nói thẳng với tôi như thế này: Con à, Sài Gòn xưa đẹp nhưng cũng đầy rẫy cạm bẫy. Ban ngày thì là đô thị thanh lịch, nhưng về đêm nhiều khu vực biến thành thành phố khác, náo nhiệt, trụy lạc và nguy hiểm. Nói Sài Gòn xưa chỉ toàn người tốt thì không đúng, nhưng cũng không thể phủ nhận cái tình người ngày đó thiệt là quý. Tôi thấy có lẽ đúng, thời nào cũng có mặt sáng và mặt tối. Ngay cả một thành phố phồn hoa như Sài Gòn thời xưa cũng không thiếu những câu chuyện u ám, gái nhảy kiếm sống, dân anh chị thao túng khu đèn đỏ và những thanh niên lạc lối vì ma túy, cờ bạc. Nhưng cái lạ là ngay cả trong những chốn ấy, người ta vẫn giữ được một kiểu tình nghĩa Sài Gòn. Gái làng chơi vẫn biết nhường nhau miếng cơm, tay giang hồ vẫn giữ lời hứa, còn ông chủ vũ trường vẫn gọi các cô tiếp viên bằng em đầy trân trọng. Hãy cùng tôi và chú Hùng tiếp tục hành trình này. Trong những phần tiếp theo, chú sẽ kể cụ thể về từng nơi, từng người, từng lát cắt của Sài Gòn xưa, không tô hồng, không bôi đen, mà là kể lại một cách chân thật nhất. Tôi hỏi chú Hùng, nếu mà ngày xưa Sài Gòn có vũ trường, có gái nhảy, có ăn chơi, thì cái gì là chất Sài Gòn mà chú vẫn nhớ hoài? Chú Hùng cười, cái cười rất nhẹ và có phần xúc động. Chú nói, con biết không, cái chất của Sài Gòn xưa là cái tình, cái nghĩa, là cái cách mà người ta nhìn người khác, không phải bằng nghề nghiệp mà bằng trái tim. Chú kể, có một lần cách đây gần 50 năm, chú cùng bạn bè vào một vũ trường ở khu Tự Do. Đó là một nơi nổi tiếng, đèn mờ, nhạc sống, gái nhảy đủ kiểu. Nhưng chú không kể về chuyện ăn chơi, mà chú kể về một cô gái ở quận 3 và cách người chủ vũ trường đối xử với cô ấy. Cô đó còn trẻ lắm, chắc khoảng mới 20, làm ở đó cũng không lâu. Gốc là người quê, nghèo lên thành phố để nuôi em ăn học. Làm cái nghề không ai muốn, nhưng có lý do. Hôm đó có một khách lớn tiếng xúc phạm cô ấy, làm cô ấy khóc luôn. Ông chủ đứng ra không những đuổi khách mà còn xin lỗi cô gái trước mặt mọi người. Chú nói, trong cái không khí vốn hỗn độn của quán bar, cái hành động đó làm tất cả người trong vũ trường chùng xuống. Ổng đứng ra nói, ở đây ai làm gì cũng vì miếng cơm, cô ấy không đáng bị khinh mặt như vậy. Chú ngồi lặng một lúc rồi mới nói tiếp, Sài Gòn xưa, cái đẹp là ở chỗ đó đó con. Người ta làm nghề gì cũng có người trân trọng, miễn họ sống tử tế. Tôi nghe chú kể mà lòng mình nghẹn lại. Trong một xã hội mà nhiều người chỉ nhìn người khác qua nghề nghiệp, qua ngoại hình hoặc qua địa vị, thì cái cách ông chủ quán bar năm xưa đứng ra bảo vệ một cô gái làng chơi không phải để làm màu, mà là vì coi trọng nhân phẩm mới thực sự là đáng nhớ. Có lẽ đó là cái mà người ta gọi là chất Sài Gòn. Không phải hoàn hảo, không phải sạch sẽ 100%, nhưng là nơi mà người ta biết sống vì nhau,
biết đặt cái nghĩa trên cái lợi và nhìn nhau bằng lòng người chứ không phải bằng ánh mắt xét đoán. Vũ trường, gái nhảy, bar club dĩ nhiên là mặt tối, nhưng ngay cả trong mặt tối đó, người Sài Gòn xưa vẫn giữ được một ánh sáng riêng, và đó là lý do vì sao sau 50 năm chú Hùng vẫn nhớ, vẫn gọi nơi này là quê hương. Sau những buổi lang thang cùng chú Hùng khắp những góc quen xưa, tôi hỏi: "Chú ơi, vậy còn người trẻ bây giờ thì sao? Chú thấy họ khác gì so với thời của chú?" Chú mỉm cười, không vội vã trả lời liền, rồi chậm rãi nói: "Người trẻ bây giờ giỏi lắm chứ con, giỏi hơn tụi chú ngày xưa nhiều. Tụi nó rành công nghệ, làm YouTube, làm start-up, cập nhật nhạc mới, thời trang mới nhất, sống nhanh, sống gọn. Cái đó là điểm mạnh, chú công nhận." Nhưng rồi chú nghiêng đầu nhìn dòng người vội vã trước quán cà phê, ánh mắt chùng xuống. Có điều, tụi nó sống vội quá, ăn vội, yêu vội, nói chuyện cũng vội. Ít lắm khi chịu ngồi xuống với nhau lâu hơn 15 phút mà không cầm điện thoại. Cái gì cũng nhanh mà cái tình thì lại nhạt. Tôi cười nói đỡ như thế này: "Nhưng chú ơi, bây giờ cuộc sống gấp quá mà, áp lực công việc, lo cơm áo, nhà cửa nên phải chạy, chứ không chạy thì trễ mất." Chú quay sang tôi trả lời một câu mà tôi nhớ mãi: "Thế con nghĩ đất nước Thái Lan không vội sao? Đất nước Mỹ không vội à? Nhật Bản không gấp gáp sao? Nhưng người ta vẫn giữ cái nề nếp, cái lịch sự, cái tử tế." Chú kể năm ngoái chú có đi Nhật. Ở đó dù người ta đi làm đầu tắt mặt tối, nhưng khi bước vào quán ăn vẫn chào nhau. Trên đường vẫn cúi đầu chào khách, lỡ làm rơi đồ vẫn có người nhặt lên trao tận tay. Ra đường vẫn có thể mỉm cười với người lạ mà không sợ bị hiểu lầm. Sống vội không có nghĩa là sống lạnh nhạt, không ai cấm mình sống nhanh, nhưng đừng quên sống tử tế. Tôi nghe chú nói vừa cảm phục vừa chạnh lòng. Thật ra người trẻ ngày nay có quá nhiều thứ phải lo, học hành, công việc, tài chính, khởi nghiệp, gia đình, vân vân. Nhưng trong cái nhịp sống đó có lẽ chúng ta đã quên một điều đơn giản. Đôi khi một cái cúi đầu, một cái gật nhẹ, một lời cảm ơn cũng đủ giữ lại cái chất tốt đẹp của người Sài Gòn xưa. Chú Hùng kể có một lần đi siêu thị tại quận 10 Sài Gòn. Hôm đó trời nắng, người đông, hàng tính tiền kéo dài cả chục mét. Chú xếp hàng và đứng ngay sau một cụ bà lớn tuổi, chắc cũng ngoài 80, người gầy, lưng cong, tay run run cầm vài món lặt vặt như là một vài gói mì, một hộp sữa, mấy quả trứng. Bà cụ đứng đó từ trước nhưng không ai ngó ngàng, ai cũng cúi đầu vào điện thoại hoặc sốt ruột chen tới lượt của mình. Không một ai mời bà cụ lên trước dù bà chỉ có vài món hàng cần trả tiền. Chú nói nhìn cảnh đó mà thấy nghẹn nghẹn. Đến khi còn khoảng 5 người khách đứng trước bà thì có một cô thu ngân mới lại và nói: "Bà ơi, để con tính tiền cho bà bên máy này nha." Sau khi tính xong, cô đó nở nụ cười thật tươi và gói cho bà 2-3 cái bịch cho chắc chắn. Một nụ cười rất dễ thương, không thương hại, không gượng gạo, mà là một nụ cười rất đời, rất Sài Gòn. Chú nói với tôi, chú sốc vì cũng may còn cái nụ cười ấy, cho chú biết Sài Gòn vẫn chưa mất hết cái tình. Đôi khi người ta không cần làm gì to tát, chỉ cần nhường một bước, cúi đầu chào hay cười với nhau một cái cũng đủ để giữ lại một phần hồn phố Sài Gòn xưa. Sau cú sốc ở siêu thị, vài ngày sau chú Hùng đặt một chuyến xe công nghệ đi từ khách sạn ở quận 1 qua quận 5. Chú kể, chú vừa mở app đặt ra, chưa đầy 2 phút, tài xế tới nơi. Mới đầu chú mừng lắm, nghĩ công nghệ bây giờ tiện quá. Tài xế là một thanh niên trẻ, mặc áo khoác, shipper, đeo khẩu trang, kính mít. Chú bước lên xe, ngồi ghế sau, đang định chào: "Cháu ơi, cháu khỏe không? Mình đi tới chợ Kim Biên nha." Nhưng chú chỉ nghe một tiếng rất nhỏ, không ngẩng mặt, rồi xe lăn bánh. Suốt đoạn đường gần 20 phút, không một lời nào được nói gì thêm, không hỏi han, không bắt chuyện, không thậm chí một câu xã giao như là chú ngồi có thoải mái không, chú có cần hạ kính xuống không, hoặc chỉ đơn giản là chú là người Sài Gòn hả, ở quận mấy, vân vân. Chú nhìn qua gương chiếu hậu, bắt gặp ánh mắt của anh tài xế, nhưng ánh mắt đó trống rỗng, mệt mỏi, như đang lo toan điều gì khác. Xe dừng ở điểm hẹn, chú cảm ơn, nhưng tài xế chỉ gật nhẹ, không nhìn lại, không đáp lại. Chú kể, chú xuống xe tự dưng thấy lòng lạc lõng. Một chuyến xe nhanh, tiện, giá rẻ, nhưng chú cảm thấy lạnh. Chú nhớ những chuyến xích lô ngày xưa.
Chú kể tiếp, ngày trước khi còn là một chàng trai trẻ Sài Gòn, chú hay đi xích lô buổi tối từ chợ Bến Thành về Gia Định. Dù chỉ là bác xích lô lam lũ, nhưng bác lúc nào cũng bắt chuyện, kể chuyện đời, hỏi han đủ thứ. Nào là cậu đi học hay đi làm, cậu ở khu nào, ở quận mấy. Những cái câu chuyện nhỏ mà làm chuyến xe ngắn ngủi trở thành một kỷ niệm ấm áp và rất Sài Gòn. Chú nói, cái mà chú nhớ nhất ở Sài Gòn xưa không phải là đường xá rộng rãi, cũng không phải đèn neon vũ trường, mà chính là người ta nói chuyện với nhau, người ta coi nhau như người quen, không phải người dưng. Chú Hùng kể tiếp, hôm đó trời Sài Gòn mưa như trút nước. Chú vừa ăn tối xong ở quán nhỏ tại chợ Bến Thành. Định gọi xe về khách sạn thì mưa ào xuống bất ngờ, không kịp chạy. Chú nép vào mái hiên của một tiệm tạp hóa đóng cửa sớm. Kế bên chú là một cậu xe ôm công nghệ, chừng khoảng 25 tuổi, áo mưa ướt sũng, khuôn mặt lộ rõ cái nét mệt mỏi. Mưa tạt lạnh buốt, ban đầu thì hai người chỉ im lặng nhìn dòng xe kẹt cứng giữa cơn mưa. Rồi chú hỏi nhẹ, cháu chạy từ mấy giờ rồi? Cậu xe ôm khẽ cười, giọng run run vì lạnh. Dạ từ 5 giờ sáng, bữa nay cố chạy thêm vì mẹ cháu bệnh, cần tiền thuốc, mà mưa vậy chắc hết khách rồi chú ơi. Chú bất ngờ trước câu trả lời giản dị mà đầy tình thương. Chú kể, nhìn gương mặt cháu nó buồn, nó bất lực. Chú lại thấy chính mình ngày xưa, hồi còn nghèo chạy khắp Sài Gòn đi xin việc để lo cho ba mẹ. Chú rút trong túi ra tờ 200.000, dúi nhẹ vào tay cậu. Cháu cầm mua đồ ăn tối, mưa thế này không biết còn khách hay không. Cậu xe ôm tròn mắt rồi vội xua tay. Thôi chú, con không dám nhận đâu, con cảm ơn chú. Nhưng chú nắm chặt tay cậu, đặt tờ tiền lại. Chú không cho vì thương hại cháu đâu, chú cho vì chú biết Sài Gòn này còn người như cháu. Sài Gòn vẫn còn ấm áp lắm nếu còn người con hiếu thảo như cháu. Cậu xe ôm cúi đầu, lý nhí cảm ơn, mắt đỏ hoe. Chú cũng thấy mắt mình nhòe đi, không biết vì cơn mưa hay vì kỷ niệm ùa về. Chú nói, Sài Gòn thay đổi nhiều, nhưng chính những người trẻ như cậu ấy, với lòng hiếu thảo, với sự tử tế, mới là hy vọng giữ lại cái tình cho thành phố này. Đêm mưa Sài Gòn, những con đường trơn trượt, những mái hiên nhỏ và câu chuyện ấm lòng chính là điều khiến chú Hùng tin Sài Gòn chưa bao giờ mất chất người, chất đời và chất tử tế. Một buổi sáng sớm, chú Hùng thức dậy từ 5 giờ 30 ra công viên 23 tháng 9 tập thể dục. Chú kể, ngày xưa chú hay ra đây với ba mẹ, nhưng khi đó công viên còn khác xa bây giờ. Đường Nguyễn Thái Học chưa mở rộng, bãi xe buýt thì còn đầy khách tay ba lô. Hôm đó khi đi bộ vài vòng thì chú dừng lại một cái ghế đá gần khu cà phê di động. Ở đó thì mấy cụ ông tầm khoảng 70-80 ngồi tụ tập chuyện trò. Chú bắt chuyện xin ngồi cùng và câu chuyện bất ngờ mở ra. Một ông cụ giọng miền Nam rặt nói như thế này: tôi ở hẻm 148 đường Lê Lai, hồi nhỏ sống trong khu cư xá nhân viên Hỏa Xa, giờ còn ai biết Hỏa Xa là gì đâu. Một cụ khác tóc bạc trắng thì nói tiếp: con tôi giờ ở Mỹ, Úc, Canada hết rồi, ở đây tụi tôi như di tích sống, người Sài Gòn gốc càng lúc càng ít. Cả nhóm cười buồn, có người khẳng định: tôi tính chắc còn chừng 10-20% người Sài Gòn gốc thiệt sự, phần lớn dân nhập cư thôi. Chú Hùng thì chia sẻ thêm: chú nghe mà chạnh lòng, thành phố nào chẳng thay đổi, nhưng khi người gốc đi mất, ký ức, nếp sống, cách cư xử đặc trưng cũng dần phai nhòa. Một cụ kể thêm: hồi trước, hàng xóm nhà tôi đi vắng còn gửi chìa khóa cho nhau, giờ người ở chung hẻm còn sợ nhau, không dám mở miệng chào nữa. Chú ngồi nghe, thỉnh thoảng thêm chuyện. Bên Mỹ, chú ở khu Việt Nam nhỏ, mỗi lần gặp người Sài Gòn, nghe được giọng rặt Nam xưa, chú vui lắm. Nhưng giờ về đây, tìm giọng nói đó khó thiệt. Người Sài Gòn gốc ít dần không có nghĩa thành phố mất hồn. Nhưng nếu không ai nhắc, không ai giữ, cái chất Sài Gòn sẽ chỉ tồn tại trong ký ức của những người tóc bạc. Một buổi tối, chú Hùng quyết định đi bộ ra phố Bùi Viện, quận 1. Con phố nổi tiếng với biệt danh phố Tây Ba Lô, nơi luôn rực sáng đèn màu, tiếng nhạc sập sình suốt đêm. Chú kể, ngày xưa mấy con đường như Tự Do, nay là Đồng Khởi, Pasteur, Nguyễn Huệ, cũng có 3 vũ trường rạp hát, nhưng không ồn ả theo cái kiểu dội nhạc vào mặt như bây giờ. Người ta đi bar mà vẫn giữ phong cách, ăn mặc lịch sự, nói chuyện nhỏ nhẹ, bồi bàn chào khách lễ phép.
Chú ngừng lại, nhìn dòng người hỗn độn ở Bùi Viện bây giờ, chú nói: bây giờ thì ồn không tả nổi, nhiều nhóm Tây, nhóm ta, trẻ già, say xỉn, la hét, ghế ngồi tràn ra cả lòng đường. Nhạc mạnh tới mức rung ghế, còn nhân viên quán thì chỉ cười, giả lả, ai muốn làm gì thì làm. Chú nói tiếp: ngày xưa có bar, có vũ trường nhưng nó sang trọng, nó như một phần văn hóa thị thành, không phải có tiền là vào được, phải biết cách cư xử, biết ăn mặc, biết nói chuyện. Chú nhớ lại cái vũ trường Baccarat ở đường Tự Do xưa. Hồi đó khách Tây, Việt đủ cả, nhưng ai cũng tôn trọng không gian chung. Người sai, có người dìu, còn bây giờ thấy người ngã thì cười quay clip đăng lên mạng. Phố Tây xưa cũng náo nhiệt, cũng có những cuộc vui, nhưng sự khác biệt là ngày xưa tiếng nhạc, ly rượu gắn kết người lạ thành người quen, thành bạn. Ai cũng ý tứ, không làm phiền người khác. Còn bây giờ nhạc càng lớn, ai cũng bận sống ảo, tiếng cười hỗn loạn nhưng lòng người xa lạ đến vô cùng. Chú lắc đầu ánh mắt buồn. Tiếng nhạc vẫn lớn nhưng tiếng lòng thì nhỏ đi. Hồn Sài Gòn đâu phải ở độ to của cái lo mà ở cái tình người giữa những cuộc vui với nhau. Chú Hùng đứng trước nhà thờ Đức Bà, nhìn những viên gạch đỏ cũ kỹ vẫn còn nguyên từ thời Pháp. Chuông nhà thờ ngân vang, hòa vào tiếng xe cộ ồn ào khiến chú bồi hồi. Ngày xưa Sài Gòn sáng rực đèn, nhưng đêm về vẫn có những khoảnh khắc yên ả. Tiếng chuông nhà thờ không phải chỉ báo giờ mà còn như ru người Sài Gòn ngủ ngon. Chú đưa tay chạm nhẹ bức tường rêu phong, nói khẽ: Sài Gòn xưa không thiếu những cuộc chơi, nhưng người ta biết điểm dừng. Con người chậm hơn, nhưng hiểu nhau hơn. Người ta sống nghèo mà hồn nhiên, khó khăn mà tình nghĩa. Chú quay lại nhìn phố xá hiện tại. Sài Gòn nay hiện đại, sôi động, người trẻ thông minh, tự tin. Nhưng cái tình, cái nghĩa, sự lắng nghe hình như ít dần. Người ta dễ nổi giận, dễ phán xét nhau, dễ bỏ rơi nhau. Chú không phủ nhận sự phát triển, không trách thế hệ trẻ, nhưng chú tin tiến độ vật chất phải đi cùng tiến độ tâm hồn. Giữ chất Sài Gòn không phải hoài cổ, mà là gìn giữ những giá trị tốt đẹp, tôn trọng, nghĩa tình, lịch sự, tử tế. Chú nói Sài Gòn không còn y như xưa, nhưng chú hy vọng trong tim mỗi người, nhất là người trẻ, vẫn còn một góc nhỏ giữ lại cái tình để Sài Gòn mãi là Sài Gòn. Chúng ta hãy gìn giữ tình Sài Gòn, nơi không phân biệt bạn đến từ miền Nam, miền Bắc hay miền Trung. Chỉ cần bạn sống tử tế, lịch sự, biết yêu thương, bạn chính là một phần của Sài Gòn. Vì Sài Gòn xưa và nay chưa từng kỳ thị vùng miền mà luôn mở lòng đón nhận mọi người. Chính cách sống của bạn hôm nay sẽ góp phần giữ lại nét đẹp nghĩa tình, hiền hòa để hồn Sài Gòn vẫn sống mãi trong lòng mỗi người, bất chấp bao đổi thay của thời gian. Và chính bạn, ngày hôm nay, là một người góp phần gìn giữ hồn Sài Gòn xưa bằng cách sống lịch sự, tử tế và luôn chan chứa tình người. Hãy để mỗi nụ cười, mỗi lời chào của bạn trở thành một phần đẹp đẽ của Sài Gòn hôm nay và mai sau. Tony xin cảm ơn quý vị và các bạn đã xem hết video. Chúc quý vị và các bạn một ngày mới bình an và hạnh phúc. Xin chào, tạm biệt.